lại ơi đó, hỏi ó cắt cỏ đã về, cỏ non xanh tọt nở đọt, hỏi con nắng nê chứ làm không nữa. Nhọc lòng em, em chịu, đừng có thở dài mà anh thương đó. Có thương, đừng có thở dài mà anh thương đó. Thật không? Một ngày lo nghĩa tướng trí, nước che trống thấp thoáng, chờ không đi vì chờ không đi vì mưa. Nghe chồng hát lắng mắt quen là lạ, có lẽ mấy gió đi cũng không vừa mô. Nó vừa mô. Trước lên đến tôi quê sông hồ dề mấy câu, một mình em hồ dề ăn trâu mấy nơi đó, một mình em dề ăn trâu mấy nơi đó. Đường kia lối ở nọ, chỉ có chỉ là ở tình, có chỉ là tình, có chỉ là tình. Chưa chỉ thì mới gọi là tình, mà có chỉ chỉ sống dài con cá lội bơi dư ánh sáng câu thả lưỡi đời cả mặc câu anh vạc ngỡ về đời cả mặc câu nó vạc ngỡ về đó. Chứ nếu chàng muốn cả mặc câu về đổi ra mà đổi được, về đổi ra mà đổi được câu theo chàng về, cả chư cảnh cấu theo chàng về đó. Chị người ơi, mà nói lời thì phải giữ lấy đi lời, chứ đừng như ông ngỡ bươn mà đầu rối lại bay.
mà có bay thì ta theo lên tận cùng mây, chớ hỏi có cuốn đúc ngơ mưa nỡ về, hỏi có cuốn đúc tè để ta lấy mưa về à. Chị ơi, con nói sọ tá gì thế? Thôi được rồi, để nói cho chị. Ơ, chứ mấy anh đi ăn nói là lung. Ăn nói là lung á? Chứ khuôn thì cãi to rồi cãi nhỏ, không quen không vương. Quen không vương em rắn được à? Anh đổi mà, cói mà. Thế ơ, cho em đi ăn nói là lung, khuôn thì cái to cái nhỏ rồi, mà anh đúc vô là hẳn vừa đó, đúc vô là hẳn vừa đó. Tin xem thử mà coi, không thừa không thiếu, mà hẳn vừa như em khổ tơ nhà, hẳn vừa như em cột nhà đó, nhỏ được vừa mới hẳn vừa thôi chứ. Chưa thông thời mà địa lý cùng ở, vì chứng đó thiếu đấy thưa này ra, đấy thưa này ra, chưa cùng nhau đối đáp ngâm nga, hỏi cái chi đùng ở đình, hắn tỏ ra mồi ở ngay, hỏi cái chi đùng đình, hắn tỏ ra mồi ngay. Răng à, răng cây bu trước ngơ cửa, có hái quả, hân đúng đứa tròn tròn, đúng đứa tròn tròn à, đến đấy em mới hỏi các chàng nị, hỏi răng đi ngang giữa bài cát vàng gặp con rồng đó. Em hỏi chàng uống thuốc chi mà hỏi chàng uống thuốc chi mà thì uống thuốc chi, thuốc chi, thuốc chi, thuốc đây cả chi, thuốc chi, thuốc đây. Là em ơi, lòng lớn râu anh rề cột nhà, rề cột nhà nè, xương trùn mờ mỏi nước đãi ga làm nước đại ra lâm thán á, anh nghĩ nơi bầy nhá, nơi sỏ đấy chị ạ. À? Chứ anh ăn cam mà không biết đường cam phô, anh chê lươn mặc lùa mà lùa cùng lá tăm, chứ một năm 12 tháng hỏi tháng mô không rằm giữa anh, hỏi mô không rằm trả lời máu ý. Này em ơi, em ăn sung mà không biết đường sung sường, em chê chai ốm lười mà lưỡi cùng lạ gai, một năm 12 tháng tháng thủ thai là không rằm, tháng thủ thai là không rằm này kia. Được rồi, bây tùy con một câu như này nè, các anh nghe cho rõ nhá. Nghe rồi. Nghe nè. Nghe rồi. Người ơi, quê hương tôi có con sông chi, không con trẻ, không con trẻ, có núi chi chẳng phải của chị em, núi chi chẳng phải của chị em, có đập chi tên nóng rát cả ngày đêm, nghe thì rửa nè, những nước bốn mùa
vẫn mát. Đổi đi mồ, các anh đổi đi coi thứ mồ. Các anh đổi kiểu đi là thua ta thôi. Này này mấy em ơi, ứng hay không thì em nói đổi chỉ câu bảy câu ba cho đừng mân tuổi người ta cho phần con gái đàn bà cho hầm chừng mô thì nóng này mà hầm chừng nào thì nóng này mấy em ơi. Phần đàn bà con gái sợ đông hoang tội trai về đổi đà ra rồi anh mà đổi lại không thôi không phải tôi về kéo muộn mà để với tôi về kéo muộn tới thôi anh thua đây chị em về chị đi cà phê đi chị khoan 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 em ơi chị mò bừng chi mà vội mà và bừng chi à mà vấp phải đá mà quăng phải chân đúng nơi đó quê hương ta có con sông già không con trẻ núi nam dưới những vần của chị em nghe chưa nè ngắm sông cong ren tơ mơ đập là đập là tuy nói nghe vậy những nước vẫn mát quanh năm chứ anh đây đôi đang dưa em phải theo ngay anh về em phải theo ngay anh về đó là người ơi thương mình răng đỏ buồn thương chứ sợ răng chỉ sợ chị ca đóng đón đường mà đập em đón đường mà đập em là em ơi chứ chỉ cả có đập 100 roi cùng vô một lồ máu đỏ bầm ra thì em ơi đừng khóc đừng la tìm nơi mô vắng về rồi anh bọc anh thoa lần lần rồi anh bọc anh thoa lần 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 chúng ta thương á thì thương cho chắc thương cho chắc mà đã trục chặt thì trục chặt cho luôn trục chặt thì trục chặt cho luôn đi đừng như con thỏ đừng đau chuông khi vui thì dần bóng mà khi buồn á thì bỏ đi khi buồn á thì bỏ đi đó người ơi chứ mỗi ba năm mỗi đứa con ở mặn mà chị thì thảo hay con chứ mỗi ba bán rẻ ai mua nè hiện đây
Kiên đi. À, em ơi, mua hến của em đi. Hến của em ngon lắm. Hến ngọt giọt này đong đây, em bán rẻ cho nì. Hến này, hến bật túi này nha. Ăn cái hến này, ăn hến đó. À, mà con về đi, vừa đẹp người ấy, lại khéo mồm đi, ăn cả hến ngon lắm đấy. Nhà thì đan lạc quanh năm, mà ra đường chỗ cây đẹp thì ngầm tắm không buồn. Thật phải chọc con mê nên cái. Ơ, là o bạn hến ơi nè. O bao nhiêu tuổi chồng chưa, mà nghe cái ơ dòng đong đưa ngọt ơ ngào. Đi cao buổi sớm hay chiều, sông cay cửa sọt hay lạch nào cạn phú rửa. Đã rửa thì ta cũng cho biết ra răng là gái văn đo. Ơ lai ơi đồ chứ chồng anh hồi mẫn chi chứ chồng chứ chồng trong rưỡi anh à. Hỏi làm gì rửa anh chứ hến mô cùng ngọt cùng lạnh, lạnh mô cùng ở đủ để anh buông sao đó. Sư cửa ông chứ nè, chứ hến mô ngọt cùng lạnh mà lạnh mô đủ để anh buông sao. Được rồi, thích buông sao á thì để buông sao, chứ sợ chứ hả? À, ó này, cho tôi hỏi ó này. À, anh mua nhiều hay mua ít? À, dư ó mà đổi được mấy câu ní của tôi mua hết cả thùng cho. Qua nó mà không đổi được á, là... Thì ó cứ đi bán hến của ó. Còn tôi thì cứ thùng mùng dân trang, đó là tôi đi. Ấy ấy. Anh cứ đổ thì tôi xin nghe. Anh cứ đổ thì tôi xin nghe. Hỏi đổ chi thì anh cứ hỏi. Làng hiện xưa nay quê nghe treo lại dẫu phong ba. Không ngả tay dư anh đổ chi thì đổ, mà hỏi chi thì hỏi đi. Này, ó nghe nha. Ó luộc ngôi hay đứng luộc, mà ruột hình hồng to thôi từng mấy. Anh giờ được mấy tao là tụt tùy, mà xôi mấy tao là tụt tùy. Ủa hát chả là mẹ được bá trao nước mới ao ra, mà lại bị cánh chân cho cẩn thận rồi chứ. Chưa răng nữa. Ơ chứ ngôi luộc thì miệng hến mới mở ra. Nếu tôi mà đứng luộc thì cái miệng hến á nó hé ra chút nào. Buổi đi cao trông không nỡ đánh thì cùng áo ngạn nơ lòng. Ó này, ó cho tí hỏi này. Chờ ngồi luộc
miệng hến mới mở ra. Nếu mà đứng luộc thì cái miệng hến nó hé ra chút nào. Hay đó hến ạ. Đúng là bí quyết nghề nghiệp đó. Dư là anh chịu thua rồi phải không? Nhà anh nhiều mô để em mang đến cho. Mình chỉ có đơn giản này. Mình chỉ có đơn giản mà chịu thua. Ông nghe tiếp bên này. Hò ơ hò, hến thì là của trời cho, mà răng làng ơ hến cứ mò quanh năm. Ông nghe tiếp này này. Hò ơ hò, khoan khoan nó mi ơi chớ vội mà chi, đổi xong câu đi nữa rồi ó mi đi cho đàng hoàng. Dư túi này, dư túi mới đổ ó rằng, sống chi mà ơ lại để cay nó có đâu. Anh nghe nè. Hò đó là sông cây mà nọ có trâu, đổ về cửa sọt nhập dòng biển đông, gió đưa hương bưởi thơm lưng ai qua cửa sọt cũng rúng răng bước chân. Họ nghe tiếp bên này. Họ họ thờ gì bàn với mấy té, lươn lên lươn xuống, đẹp hay là thương, ai nhìn cũng muốn cũng thương, nhìn rồi mẹ mặn mà vẫn vương một đời. Hò hò, lăng đán đán chỉ anh ơi, nhìn anh em đoạn con người lang đan. Đúng rồi. Đoạn rồi anh hãy mua cho, kéo về trưa buổi mà trông lo con nợ đòi. Rồi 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 rồi. Một câu đi này. Ó mà đổi được á là anh mua hết cả gì? Tất nhiên rồi. Ó mới nghe này. Dạ. Hò ơ ó mới nghe tiếp nha. Hến thì lộc của trời cho, mà răng làng hến cứ mò quanh năm, hay là về với làng đàn ngày đàn tuổi đục mới duyên con người. Người ơi, thằng mực tàu thì đau lòng gồ, con anh nào mà không muốn đồ cánh cao, nhà nghèo an phận thì giàu, miền răng tinh nghĩa mà trước sau vuông tròn. Người ơi, vài câu đổi đáp làm quen, làm răng ở lại bùi nguy giữa em. Vài câu đổi đáp làm quen, ngày sau có hên thì ở đưa liền sáng đây, nghe chưa? Dư đúng thỏa thần, tôi lấy hết cả thúng cho. À, rửa là anh lấy hết ta. Chưa răng nè. Dư đưa túi lấy cả, để túi sách về nhà chớ nhỏ mà lang đan. Trưa hè thích món đi vô kề, mà khoái món này vô kề,
làng vạn đó nức tiếng, cũng như hên vạn đó chớ cùng chẳng sương gì hơn chớ cùng tử bân rửa cả một trong tử bân rửa cả rửa ó là ó đấy, cái thủng tôi bứng vô rồi tùy đi trước ó mới đi sau rào nghe chưa. Người ơi nhớ anh cánh hiền mùa hè, nhớ anh cánh hiền mùa hè trong chán vờ hụp lặng lẽ mà khen ngon, trong chán vờ hụp lặng lẽ khen ngon. Hẹn đây, hẹn đây. Ê, thùng mùng này, dân trang này. Đỏ đâm này, nấm giỏ đây. Hẹn đây. Hẹn ngọt trọt thầy đông này. Thùng mùng này, dân trang, đỏ đâm, nấm giỏ đây. Yeah.
có đàng bạc chỉ đường niềm tin cho yêu loài vững bước đi lên sức sống mới trao dâng thạch tân mới bạn về thăm giang tay chào đón khách thập phương tụ